Hello các bạn, mình đang đứng trước trung tâm thương mại Vạn Hạnh Mall. Hôm nay mình đi vào trung tâm thương mại Vạn Hạnh Mall review cùng mọi người xem trong trung tâm thương mại Vạn Hạnh Mall có cái điểm gì nổi bật ha. Đây, đây là cái cổng vào của cái trung tâm thương mại này. Nhìn từ bên trên này các bạn. Bên trên đây, cổng này. Đó, xe taxi vào. Ok, mình đi nha các bạn. Thì mình đi xuống cổng dưới đi. Đi xuống cổng dưới ở chỗ này. Thấy họ làm những cái bảng chụp hình này bên trên này. Xe taxi đón trả khách ở đây. Trời có. Chỗ này nó có một cái nhãn họ giảm giá gì nè các bạn. Có hàm giảm giá. Điện thoại Xiaomi họ ra sản phẩm mới tổ chức ở đây luôn. Xiaomi Note, đi một vòng vô thử cái Xiaomi Note nó có gì. Xiaomi Note 15 4 camera. Đẹp xinh. Này có một cái sự kiện nữa nè. Các bạn thân mến, nước ngon trên tay, quà xinh để nhận. Bây giờ hãy cùng nhau tìm cho mình một vị trí thật đẹp để có thể cùng với lại ban nhạc cũng như là You Be Tomorrow hòa mình vào một không khí vô cùng hấp dẫn ngay bây giờ nhé. Biết là cái nhãn này là cái gì. Và bây giờ đi lên nha. Hướng này là lên cầu thang. Hướng này đi lên cầu thang. Bên cầu thang thì đối diện cầu thang này là cửa hàng của Decathlon. Để mình đi vào cửa hàng Decathlon coi có gì không. Đây mọi người nhìn nè. Dưới nè. Đây là cái dàn lưới nè. Họ chặn lại những người mà nhảy lầu tự tử á. Những người nhảy lầu được rồi, nhiều người nhảy lầu á. Họ làm cái dàn lưới họ chặn lại. Đây mọi người nhìn cái dàn lưới nè. Dưới này là sự kiện cửa hàng Decathlon ở đây.
Đi vào bên trong không gian cửa hàng Decathlon thôi. Cửa hàng Decathlon đây các bạn. Túi này 49.000. Cái này là 49.000. Cái này là 179. Cái này thấy quảng cáo trên cái quảng cáo này trăm mấy ngàn, ok. Cái này thấy được này coi, trăm mấy ngàn để cũng được, nhưng mà hơi mỏng. Trăm 49. Khu vực này là nón. Nón mình đang đội này 179. Thôi bây giờ con học Nhưng mà khu vực này là túi. Khu vực này là quần. Quần này 79.000. Quần 79.000. Áo. Áo này chống nước tốt nè. Biết bao nhiêu tiền? 599. Áo này có một cái này đang mặc. Rồi bên này keo quá ha, 599. Chắc là không có khuyến mãi này ra đó. Đi vòng qua phía bên này xem cái giày leo núi 1,4 triệu. Giày này 1,3 triệu. Đế của em nè, giày leo núi các bạn. Giày này giày leo núi. Sẵn tiện quẹo cái gian hàng này nè. Khu vực này dành cho check-in, túi xách. Áo này 899 này. Túi này 69.000. Túi này không có trợ lực. Sao đợt này mình thấy tăng giá nhiều quá ta. Giá tăng cao hơn so với đợt trước mình đi. Cái này 139.000 cũng được. Áo leo núi 139.000. Cái này ok. Quần này 219. Quần này mình có một cái rồi.
219. Túi này cũng không có chờ lực luôn. Dãy phía bên này là nữ, bên này là cô nữ. Khu vực này là giày. Giày leo núi luôn. Leo núi mình có rồi. Cái này là dép leo núi. Mình có mua một đôi nhưng mà dép này leo núi cũng không được. Leo núi nó trượt á. Áo này 199.000 được nè. Áo này áo chạy đường trường. Áo chạy đường trường nam 199.000. Khu vực này đồ bơi. Khu vực này đồ bơi của nữ. Để ký qua đây ha. Này áo khoác 299. Áo khoác này mỏng nhẹ được, giảm giá còn 299. Mỏng nhẹ lắm các bạn. Áo này ok. Khu vực này là về cầu lông, đánh cầu lông. Khu vực này là đánh cầu lông. Áo cầu lông nữ nhìn cũng đẹp nè. Áo cầu lông nam. Rồi cầu lông. Một tennis. Đi qua đây. Áo này 99.000 này. Ok nè. Quần áo tập luyện thể thao nói chung 99.000. Khu vực này bán nón bảo hiểm rồi. Nón bảo hiểm trẻ em. Khu vực bán quần áo trẻ em luôn. Quần này 109.000. Cũng đẹp nè. Mỏng đẹp. Nón 59.000. Ok. Đi qua đây coi có nón bảo hiểm có giảm giá không. Nón bảo hiểm nam 299. Cũng ok đó. 299 tốt nè. $499. Nón này là rẻ nhất. Không giảm giá ha. Coi cái quần này bao nhiêu tiền. Quần là quần đạp xe đạp này 399. Có cái miếng lót ở dưới này nè. Lót ngồi nó êm. 199. Nhỏ quá.
Lót này ok, hơi nhỏ. Ừ, 99.000. Này cô nữ á bà. Khu vực này xe đạp. Ba lô treo. Ba lô treo cái yên. Ba lô dùng để treo cái yên. 639. Cái này để đằng trước. Này chỗ này là gắn điện thoại vô. 299. Cái vòng qua đây có gì đặc biệt không? Này cái rổ. Về xe. Sorry. Yeah, sorry. Trăm 29 áo chạy bộ nữ. Khu vực này của nữ. Khu vực này dùng để hàng chạy bộ. Quần áo chạy bộ. Cái này giày. Giày này là 2,3 triệu. 2,3 triệu, đế nó mềm. Cũng ok. 1,4 triệu. Nói chung là giày này khoảng 1,5 triệu đôi. Đế cứng á. Cái đôi này đế hơi cứng. Túi đeo anh hông. Áo thun ba lỗ chạy bộ. Túi này cũng ok. Túi chạy bộ đường trường. 399. Túi chéo 399 luôn. Áo nam. Cái áo xém này đẹp, không biết bao nhiêu tiền. 299. 299 áo này. Nó ok. Màu đẹp. 99.000 có mấy màu đỏ, màu xanh, xám nhạt với màu đen. Khu vực này dày. Bên này cũng là dày, đi qua khu này. Quần. Áo này cũng ok này. Đẹp đấy. Áo khoác chạy bộ. 299. Áo này như vậy thôi. Chống mướt, chống được nước. 799. Rồi, cái áo này màu đẹp lắm. Cái này màu trước cái đẹp này. 599. Cao quá ha.
Khu vực áo nữa các bạn, áo này hơi dài. Rồi qua đây ha, nhớ là cái khu bán hàng thanh lý, tìm cái khu bán hàng thanh lý, nhớ cái hàng thanh lý là hấp dẫn. Này quần, khu vực này là quần. Dãy này là đồ nữ ha, toàn đồ nữ. Này là khu vực tập, thảm, các cái thảm tập. Xem cái khu vực bán đồ thanh lý nằm chỗ này. Khu vực này là túi xách nè, sách 69.000. Sách này nó không có trợ lực cái sau. Túi này nè mới có trợ lực cái sau nè, 139.000. Tết du. Ba lô này ok, đẹp nè, có trợ lực tốt luôn, leo núi tốt. Tìm thử có cái khu bán đồ thanh lý của người ta. Trước nằm đâu đây nè, bây giờ chắc là không còn nữa. Trước nằm chỗ này nè, dãy này nè. Này khu vực bán đồ cắm trại. Đồ cắm trại, có áo mưa nè, biết bao nhiêu. Hồi trước mình tính đi mua. Mưa này bền luôn các bạn, xài biết bao giờ rách luôn, chỉ có mất thôi. 599.000. Đấy, vừa rồi đi một vòng ha, ở đờ Cá Long, ở Vạn Hạnh Mall. Ok, giờ đi qua các cái dãy khác thôi các bạn. Rồi giờ mình đi ra lại. Rồi bây giờ mình đi đến các khu khác ha. Đây là tầng 1 nè, cửa hàng đờ Cá Long mà mới đi qua. Rồi mà ngồi nhìn cái sự kiện bên dưới này. Dưới này là sự kiện của điện thoại Xiaomi, điện thoại này, không biết các bạn trẻ ngồi làm cái gì.
Sketcher. Western. Cầu thang máy đi xuống, giờ đi lên trên tiếp ha. Khu vực này họ bán kem, kem 7 màu, nhiều màu. Rồi bán giày đây nè. Rồi mình đi một vòng qua đây đi. Cửa hàng bán giày Skechers. Bán không có sale mà bán. Đây mọi người nhìn ở dưới nè. Ở trên lưới vừa trang trí. Đi tiếp nữa các bạn. Bây giờ Xpect. Tiếp thôi. Okay, I told you to bring the earphones back home. So your earphones still working. Make sure you still use that one again. Đây giờ này. Rồi chỗ này là khu vực nhà sách Phương Nam. Nhớ cái này. Rồi qua bên này ha. Photo Object. Cái chỗ photo này là mọi người thường vào đâu này để chụp hình á. Canon mua 2 nhận 3. Sale Mimiso, cửa hàng tiện lợi của Nhật các bạn. Rồi đi tiếp bên trên này nha. Khu vực này đồ chơi trẻ em.
đồ gia dụng. Cái dãy chỗ này là của cái hệ thống cửa hàng đồ trẻ em. Cái này là hay đi leo, khu vực của hay đi leo. Customer A129, please see the host to be seated at your table. Chỗ này khu trò chơi trẻ em. Lóc and lóc. Đi lên một phần nữa, còn bên trên là cái khu vực ẩm thực. Phần này chưa tới của phần ẩm thực các bạn. Phần này là phần trò chơi trẻ em. Đây các game trò chơi của trẻ em. Trò chơi. Rồi trên này bắt đầu có ẩm thực rồi nè. Tao xin cửa hàng Hồng Kông. Tao xin handmade Hồng Kông. Cửa hàng Tao xin của Hồng Kông. Tai Ban, Dim Sum, quay của Hồng Kông luôn, hai cửa hàng công liên tục luôn. Bên này là khẹp Lào. Khẹp Lào là cái gì không biết. Khẹp là gì? Món ăn của Lào. Nhưng mà chữ khẹp Lào là cái chữ nghĩa là gì? Ưu đãi khẹp Lào giảm 30%. Các món của Lào 139.000. Trang, món này là của Thái. Nhà hàng Thái cho ăn đông hơn. Bon Chan Collect của Hồng Kông. Rồi Sushiki của Nhật Bản. Bên kia là Gogi. Rồi giờ lên trên nữa kìa. Còn ở trên này là gần như là cao nhất rồi, cho thuê đến chỗ này. Còn này cũng là khu vực ẩm thực luôn. Này rạp chiếu phim. Đối diện cầu hai nơi lên là rạp chiếu phim. Rồi rạp chiếu phim. Kịch ha, sân khấu kịch. Phim luôn. Đây Sea Win bán kem ấp ngược của Mỹ. Rồi Pizza. Rồi Pizza Company. Cái này bán pizza. Rồi cái này buffet. Tomoki buffet. Rồi HBBQ buffet nướng lẩu. Quầy 20 món. $249.000, $179.000.
179.000, 249.000. Cái này cửa hàng bán sushi đồng giá 27.000. Dĩa được phần được 3 phần. Đây đã quẹo lại. Chỗ này Yakayaki bán bánh kem, bánh ngọt. Rồi thứ 3 đi 4 tính 3 miễn phí sushi, lẩu nhúng không giới hạn. The Garden 225. Lẩu Nhật, nhà hàng lẩu Nhật. Lóc đi 4 tính 3 PV 229. Lóc bữa nào dẫn rồi nhân viên ở đây giá 169. 246 10 giờ 17 giờ. Thứ 7 Chủ nhật là 229. Rồi, King BBQ. Chỗ này được nè. Lóc ha, buffet lẩu. Chỉ có lẩu thôi. Trung Ho mỹ vị. Rồi, ok. Gan Kun, khách thể nghiệp Hồng Kông. Cái lẩu này nhiều bạn trẻ ăn ha. Hồi nãy thấy một cửa hàng rồi, cũng xếp hàng đông lắm. Ở đây có thêm một cửa hàng nữa, xếp hàng cũng khá là đông. Boss. Dạ, món 79, buffet 279. Tinh Ho lẩu, cái này buffet lẩu luôn các bạn. 279. Nhà hàng thịt nướng buffet là 289. Toskaki BBQ. Lẩu nướng 68. Miễn phí về lai khai vị, nước uống tráng miệng. Chén buffet. Lẩu nướng. Lẩu nướng 88. 189. Đi 4 tính 3. Hot deal sinh nhật. Cái này cũng ok này. Lẩu nướng 88. Meru Kamen udon. Khu vực này bán udon luôn. Rồi, đi hết một vòng rồi đó. Ok, bây giờ mình đi xuống lại ha. Đi thang máy xuống lại. Xuống ở dưới tầng hầm á. Ở dưới tầng hầm là nó có cái siêu thị. Đây, giờ đi thang máy xuống lại ha các bạn. Bristol Hồng Kông Chicken, nhà hàng Hồng Kông. Cái bán vịt quay này.
combo nửa con vịt 590. Bán thịt nướng gogi. Rồi đi tiếp xuống ha. Cửa hàng Mini Good này, cửa hàng tiện lợi, bán đồ của Nhật. Này là bán điện thoại di động. Xuống thẳng dưới đất luôn rồi. Cửa hàng bán đồ chơi trẻ em. Mimiso cũng bán hàng của Nhật luôn. Cái này bên tay trái là cửa hàng bán quần áo thời trang, nhìn cũng đẹp nhưng mà bán đắt lắm. Toilet đang sửa chữa để có một phiên bản tốt hơn. Vui lòng đi tầng trên, rồi xuống gần hết tầng trệt rồi. Cửa hàng bán đồ thời trang Maxbox. Lining cũng là cửa hàng bán đồ thời trang luôn. Đây đi vòng này xuống tầng chợ, xong rồi xuống tầng hầm này. Watson là bán đồ hàng tiêu dùng. Cái mặt trước mình đã cửa ra. Cái này là xuống dưới hầm có siêu thị cấp mắt. Ở dưới này cũng có nhiều cửa hàng bán đồ ăn nè. Nhưng mà chiếm phần lớn khu vực này là cái siêu thị cấp mát. Đây trước mặt mình là siêu thị cấp mát này. Đi vào siêu thị cấp mát có gì đặc biệt không? Đây khu vực này của siêu thị cấp mát nha. Rồi đi một vòng vô bên trong siêu thị cấp mát. Đây các bạn, vòng vô bên trong siêu thị cấp mát. Nhiều quá không biết.
Mới chờ đồ luôn. Khu vực này bán quà Tết nè, tay trái. Khu vực bán quà Tết. Son nồi, bột da. Mấy cái đồ handmade trang trí ngày Tết. Mấy cái này dễ thương nữa. Bán quần áo thiếu nhi mặc Tết. Quần áo phụ nữ, quần áo nam. Xuống cái chỗ này, đồ nam ở dưới này. Review mọi người xem có cái đồ nam này. Này là 329.000. $129 xem có cái nào khuyến mãi không? Áo thun 179, quần 309.000, 200 mấy chục ngàn. Đi tiếp này. Này chăn ray gói đệm. Ly tách. Son nồi. Đồ trang trí Tết này. Cái đồ này trang trí Tết. Thì cái này rộng á. Thế là cũng là một những siêu thị cấp mát lớn nhất. Nhiều lắm, ly chống mặt luôn. Ly nhựa, nước tương, dầu. Rồi coi con mì gói gì ưu đãi không? Mì 23.000, 27.000. Mì này 15.000. Khu vực mì gói nữa. Này là mì ngoại 20.000 trở lên. Non sim, mì Hàn Quốc. Mì ốp 3.000. Nhưng có mì gấp 10, đắt gấp 10 lần. Mì gói không gia vị 7.800. Mì tương đen. Mì chọn tương đen 5 gói là 33.000. Mì hảo hảo 3.900 gói. Mì Win rẻ nhất á, nãy vừa coi 2.600. Mì Win 2.600. Mì chua cay salad còn rẻ hơn nữa. Bún bò Huế. Miếng cua, miếng trộn.
Cửa đệ nhất. Đó, cô bán mì ha. Rồi cái này là bán bột gạo, cũng bán mì nhưng mà mì không phải mì gói, bán hàng gia vị. Mẹ ơi, ba tê cục đi. Đi tiếp cái khu này ha.